Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Thời gian vừa qua, không chỉ riêng ở Việt Nam mà rất nhiều nơi trên thế giới đều phải đối mặt với bão lũ hàng năm. Nó mang đến những sự tàn phá mà chúng ta không thể ngờ tới được. Và nhiều hình ảnh đáng sợ trong cơn bão đã được các camera ghi lại. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu ngay về 20 cảnh tượng đáng sợ xảy ra trong bão nhé. Xe bay. Một cơn bão lớn đổ bộ vào Đài Loan. Sức gió của nó mạnh đến mức dễ dàng thổi bay cả một chiếc xe máy. Có lẽ những người ngồi trong xe hơi lúc đó đang cảm thấy may mắn khi bản thân vẫn an toàn trước cảnh tượng đáng sợ này. 他的车就这样坏了。飞起来，百几公斤。Lũ quét thật sự là một nỗi kinh hoàng. Tại Ấn Độ, trước cơn lũ ập đến, người dân chỉ biết đứng nhìn. Nhiều chiếc xe bị cuốn theo và nổi lên bền trên mặt nước, nhưng không ai dám ngăn lại vì lực chảy xiết của nước. Một diễn biến khác tại Việt Nam, ở Lào Cai, mặc dù là tỉnh ở vùng núi, thế nhưng người dân cũng không thể tránh khỏi những cơn bão lũ hàng năm. Những tưởng đó chỉ là trận lũ nhỏ, nhưng không, với tốc độ xả nước có khi còn mạnh hơn dưới đồng bằng, khiến nhiều người không khỏi bất ngờ. Trò chơi vòng quay. Bình thường, một chiếc đu quay sẽ quay tròn với tốc độ rất chậm để ngắm nhìn thành phố. Thế nhưng nhờ sức gió, nó đã quay như thể một chiếc chong chóng lớn. Ngồi lên chiếc đu quay này, bạn sẽ được tặng ngay một vé đang xuất khỏi trái đất ngay. Ở một nơi khác, nhiều người chỉ biết đứng nhìn chiếc vòng quay được tăng tốc nhờ thiên nhiên. Nó như thể đang vui đùa với dòng nước đang chảy xiết kia. Chạy trốn giữa cơn bão. Một camera đã ghi lại được khoảnh khắc nhiều người dân đang cố chạy trốn khỏi cơn bão. Có thể thấy ở cánh đồng kế bên, những miếng màu trắng đã được thổi bay loạn hết cả lên. Thế nhưng miếng màu trắng đó là gì mà lại nằm rải rác cả một cánh đồng? Nếu bạn biết thì comment ngay xuống bên dưới chia sẻ cho mọi người nhé. Lái xe ô tô giữa bão. Camera hành trình của một chiếc xe đã quay lại được hình ảnh chiếc ô tô đang chống chọi với cơn bão và cố gắng chạy thật an toàn để về nhà. Vì cơn bão lớn mà tầm nhìn phía trước đã bị hạn chế, cộng thêm đó là mưa đá liên tục rơi, khiến trán phía trước tràn trịt những vết nứt như muốn nổ tung trước cơn bão. Lũ lụt. Sức mạnh của lũ quét quả thật không đùa được đâu. Tại sao ư? Tại vì sức mạnh của nó có thể cuốn trôi cả những hòn đá khổng lồ, thứ mà sức người không thể nâng được, mà nó có thể làm rất nhẹ nhàng như trong video này. Và không chỉ một, mà rất nhiều tảng đá cũng bị cuốn theo dòng nước. Lốc xoáy. Cơn lốc xoáy đáng sợ này đã được ghi lại khi nó đang quét những căn nhà ở phía trước. Sức mạnh của nó không chỉ phá tan mọi thứ trên đường đi, mà nó còn khiến những đường dây điện chạm mạch nổ tóe lửa liên tục, làm ai thấy cũng hoảng. Cuốn phăng mọi thứ. Trong những ngày mưa bão, tốt nhất hãy ở trong nhà, bởi nếu ra đường, bạn có thể không biết còn có thể về được hay không, khi mà những cơn lốc có thể cuốn phăng mọi thứ đi lúc nào không hay. Đặc biệt là những cơn gió từ những siêu bão sẽ càng mạnh hơn, dễ dàng hô biến mọi thứ trong nháy mắt.
phá hủy đường. Khi một cơn lũ ghé qua, nhiều người dân ở Haryana đã cảm thấy cực kỳ hoang mang khi phần đường đang rất bằng phẳng bỗng dưng lại trồi lên cao, như thể có một thứ gì đó đã đào nó lên vậy. Đây là một hiện tượng rất lạ chưa từng xảy ra trước đây và rất nhiều ý kiến đã nổ ra. Theo bạn, tại sao phần đường lại bị như thế? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. मेरे भाई ये तो यारी बाग का देखियो बैठना के देखे बैठना रे देखे उठ गया और एला माल देख चित्रपट भाई अपने आप ही जमीन उठना रही पता नहीं भोलेनाथ ने क्या कर दिया जमीन ये तो भोले बचान दे तो नहीं उठावेगा ओए आगे लग विक्की देख सकते हो भाई Cây xanh. Một cơn lốc mạnh đã đi qua, phá hủy và để lại hình ảnh hoang tàn cho cây xanh này. Lũ lụt. Sau này đừng bao giờ xây một căn nhà cạnh sông hay bất cứ dòng nước nào. Hãy nhìn căn nhà này. Khi lũ về, dòng nước lớn đã khiến phần đất dưới nền móng trở nên yếu ớt và trong phút chốc, cả căn nhà chỉ còn là một đống xà bần vô dụng. Tận thế. Hãy nhìn những hình ảnh trong tâm bão mà camera này đã quay lại. Mọi thứ thật đáng sợ. Trời sập tối, những chiếc xe thì đang chạy vội về nhà. Trên trời gió thổi hất tung mọi thứ. Chưa kể sấm chớp nổ liên tục, khiến cảnh tượng không khác gì ngày tận thế. Ô tô. Sức mạnh của những dòng nước không phải là nhỏ khi nó dễ dàng cuốn trôi những chiếc ô tô lớn. Có lẽ trong tình huống này, chủ xe cần lắp thiết bị theo dõi để xem chiếc xe của mình đã bị cuốn tới đâu. Không chỉ cuốn xe ở những địa phương thông thoáng, ngay cả những cơn lũ ở miền núi cũng dễ dàng di chuyển những chiếc xe sang một nơi để mới. Sấm chớp. Trong những cơn bão đổ bộ, bên cạnh mưa gió, sấm chớp dường như là một điều tất yếu. Thế nhưng không phải là những sợi chỉ trên trời, mà đôi khi nó còn đánh thẳng xuống mặt đất. Một camera đã ghi lại được một tia sét đã đánh xuống, trúng một cây dừa khiến nó bốc cháy lập tức. Tại thành phố Mumbai ở Ấn Độ, cũng từng ghi nhận một tia sét đã đánh thẳng vào một tòa nhà khi một cơn bão chuẩn bị ập đến. Hố tự thần. Vì trận mưa kéo dài khiến đường xá bị ảnh hưởng, một chiếc hố tự thần ở Trung Quốc đã xuất hiện trên đường và được người dân ghi lại. Theo đó, một chiếc ô tô đang trên bờ vực chực chờ rơi xuống hố. Hàng chục người xung quanh đã cùng nhau chung tay kéo chiếc xe lên, giúp người chủ tránh những tổn thất không đáng có. Lái xe giữa cơn bão. Chạy xe trong thời tiết bão quả là một thử thách vô cùng khó, đặc biệt là những chiếc xe có khổ to như chiếc container trong video này. Sức gió dường như đã muốn lật đổ thùng chứa phía sau. Thật may mắn bác tài đã nhanh chóng đánh lái, giúp cho chiếc xe vẫn an toàn. Lũ lụt trên sa mạc. Mặc dù xung quanh bốn bề là cát, thế nhưng khi lũ ập về, dẫu có là sa mạc thì người dân vẫn phải bỏ chạy. Những người này có lẽ không nghĩ được rằng mình sẽ chạy lũ ngay tại một vùng đất khô cằn như thế này.
Cây cầu ở Pakistan. Một cây cầu ở Pakistan đã phải chịu thua trước sức mạnh từ thiên nhiên vì dòng nước lũ chảy quá xiết, mà cây cầu bê tông này dù có chắc chắn đến mấy cũng phải đổ sập. Nó đã cố gắng chống chọi với dòng nước bên dưới, nhưng kết quả cuối cùng cũng bằng không. Nước lũ đổ về Oman. Những anh chàng Oman này vẫn còn đang rất thản nhiên đi trước dòng nước, nhưng không lâu sau họ phải vắt chân lên cổ mà chạy, bởi dòng nước lũ đang ồ ạt chảy về. Nó mạnh mẽ đến mức thứ gì bị nó cuốn trôi cũng không dễ dàng tìm thấy. Đen thôi đỏ quên đi. Rõ ràng chỉ là một buổi cà phê bình thường, nhưng anh chàng này lại éo le khi ghé quán khi lũ tràn về. Ngồi giữa dòng nước nhâm nhi ly cà phê thì thôi đi, dòng nước mạnh ở ngoài còn phá tan và lùa những bàn ghế lẫn người bên ngoài vào trong. Lũ chảy như thác ở Trung Quốc. Khi Trung Quốc đối mặt với lũ lớn dữ dội, rất nhiều thành phố của đất nước này đã đạt trong tình trạng báo động đỏ. Nguy cơ vỡ đập Tam Hiệp được đẩy lên cao. Trận lũ này đã khiến thành phố núi Trùng Khánh bỗng nhiên trở thành một thành phố biển đúng nghĩa. Khi nhìn đâu cũng thấy nước, thậm chí còn chảy thành thác ở nhiều nơi mà không có cách nào ngăn chặn được. Sóng thần. Tại cảng Santa Cruz ở California đã quay lại được một cảnh tượng kinh hoàng khi sóng thần ập đến. Không cao lớn như những sóng thần ngoài đại dương, thế nhưng nó vẫn đủ sức gây ra những thiệt hại không nhỏ cho bến cảng. Phần lối đi dường như phá hủy ngay lập tức. Những con thuyền neo đậu liên tục va vào nhau, nhiều chiếc còn bị nhấn chìm, khiến những người chủ đứng trên bờ chỉ biết ôm đầu. The worst spot there. I was gonna go under. Uh-oh, I was getting water in it. Oh no. Oh no. Oh no. Oh jeez. Bão tuyết. Khi một cơn bão tuyết ập đến tại Úc, một người đi đường đã ghi lại được khoảnh khắc những con chuột túi đang nháo nhào, hoảng loạn khi tìm cách chạy trốn khỏi cơn bão. Chúng chạy trong vô định và không biết phải trốn vào đâu. Có lẽ những con vật này cũng hiểu được sức mạnh của thiên nhiên to lớn đến mức nào. Phá hủy con đường. Có lẽ người quay video này đang cảm thấy rất bất lực khi rõ ràng nhìn thấy con đường về nhà đang rất gần, nhưng lại trở nên quá xa. Khi mà chỉ trong thoáng chốc, phần đường và cây cầu phía trước đã bị lũ cuốn trôi, thậm chí anh còn phải tháo chạy khi dòng nước bỗng dưng tràn ra trên đường. Bạn nghĩ sao về sự đáng sợ về những hình ảnh tàn phá này? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Like và đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.